việc này để cho cái kênh phát triển đúng không? Uống ly rượu này thì tôi rồi. Hay là mình làm cái tô. Ok anh. Ok, đúng không? Lươn nướng. Được thì sao? Có thì sao? Để cho mình Xuân Anh Bùi đâu rồi? Xuân Anh Bùi của Hải Quảng Bình. Được chưa? Cái này là hay. Mẹ cái này ăn với cá sông son, ngồi uống ở bờ sông son.